Các bạn ơi, today let's go Decipher, one of the most memorable street cries in Saigon. Hột gà nướng, hột vịt lộn, hột vịt chữa, trứng cút lộn, ốc xào đây. Okay, today we're going to hear a collection of 7 street cries. Now, before you listen, here is the list of the 7 things or goods that they're selling. A. Bánh mì. B. Tàu hũ. C. Hột gà, hột vịt, bắp xào. D. Bánh chưng, bánh giò. E. Bánh bao. F. Motor, máy bơm nước. R. Keo dính chuột. Okay, what you have to do is to match the street cry with the thing or the good that they're selling. Okay, you can pause here, go get a pen or something, and come back for the quiz. Okay, ready? Bây giờ mình nghe ha. Nóng hổi thơm ngon đây. Bánh mì nóng đi. Bánh mì nóng giòn đi. Hột gà nướng, hột vịt lộn, hột vịt chữa, trứng cút lộn, ốc xào đây. Bánh giò, bánh chưng, chưng gai, bánh giò. Trung tâm ứng dụng công nghệ hóa màu xin trân trọng giới thiệu với bà con, các anh chị, đó là một sản phẩm keo dính chuột. Mua đồng hồ ô tô, mua motor, máy bơm nước. Okay, here are the answers. How many correct answers have you got? Now let's listen again with Vietnamese and English subtitles. We will play each street cry 2 times. Nóng hổi thơm ngon đây. Nóng hổi thơm ngon đây. Bánh mì nóng đi. Bánh mì nóng giòn đi. Bánh mì nóng đi. Bánh mì nóng giòn đi. Hột gà nướng, hột vịt lộn, hột vịt chữa, trứng cút lộn, ốc xào đây. Hột gà nướng, hột vịt lộn, hột vịt chữa, trứng cút lộn, ốc xào đây. Bánh giò, bánh chưng, chưng gai, bánh giò, bánh giò, bánh chưng, chưng gai, bánh giò. Trung tâm ứng dụng công nghệ hóa màu xin trân trọng giới thiệu với bà con, các anh chị, đó là một sản phẩm keo dính chuột. Trung tâm ứng dụng công nghệ hóa màu xin trân trọng giới thiệu với bà con, các anh chị, đó là một sản phẩm keo dính chuột. Mua đồng hồ ô tô, mua motor, máy bơm nước. Mua đồng hồ ô tô, mua motor, máy bơm nước. Alright, that's it for today. I hope you enjoyed the lesson. Hẹn gặp lại lần sau ha.